Chào các bạn, mình trở lại rồi đây. Và hôm nay á, mình sẽ review một sản phẩm, đó là L'Oreal's Infallible 24 Hours Matte Foundation. Thì cái sản phẩm này là mình mới mua và mình cũng chưa thử, cho nên á, đây có thể nói á, là first impressions của mình. Thì cái sản phẩm này á, mình được mua với giá là 15 đô khi mà nó đang sale, nhưng mà giá thực sự của nó là đến 30 đô lận. Sản phẩm này được để trong một cái tubes, một cái ống bằng nhựa này là có 35ml. Và trên cái packaging của cái này ấy thì nó ghi là texture là medium, có nghĩa là cái texture của cái foundation á là nó là hơi đặc một chút, và cái coverage, cái độ che phủ á thì nó là full, có nghĩa là độ che phủ hoàn toàn nhé. Finish thì tất nhiên là cái này nó đây trên hộp rồi, nó là finish matte, có nghĩa là cái finish của nó là finish dạng lì. Thì mình muốn nói một cái background về cái sản phẩm này á, là cái L'Oreal này nó được rất nhiều các bạn trên internet nói là sản phẩm này rất là tốt, độ che phủ cao dành cho da dầu. Thì da của Cherie thì mình đã nói từ video trước, thì da của Cherie là da hỗn hợp thiên dầu, và mùa hè thì nó đầy đổ dầu rất là nhiều. Thì cái sản phẩm này nó được quảng cáo là nó có cái shine control, có nghĩa là nó sẽ control độ đổ dầu trên cái da của mình. Nếu mà bạn da khô thì Infallible này cũng có một cái loại khác nó dành cho da khô, đó là Infallible 24 Hours, không có matte nhé. Thì sản phẩm đó nằm trong một cái chai bằng, hình như là mình nhớ là bằng thủy tinh, nó là trong chai lọ có cái pump chứ không phải là bằng ống tiếp như thế này. Thì nếu mà các bạn da khô thì các bạn có thể tham khảo loại sản phẩm đó, nhưng mà các bạn nào da dầu hoặc là da hỗn hợp dầu, combi to oily skin giống mình á, thì các bạn có thể tiếp tục coi video này. Ok, bây giờ mình sẽ cho một giọt foundation lên trên tay. Và các bạn có thể thấy á, là cái giọt foundation, cái texture của foundation này nó không có đặc quá và cũng không có lỏng quá. Và khi mà giọt trên tay nó có một cái tình trạng giống như là nó nhỏ, nó chảy xuống, nhưng mà nó sẽ không chảy lỏng như là những dạng foundation là water based. Thì khi mình đọc về cái ingredient này á, thì mình thấy á, là sản phẩm này là silicone based. Giống như là nó đã giới thiệu thì cái texture của foundation này nó là medium texture chứ không phải là full textures hay là heavy textures như mà nó đã giới thiệu. Ok, bây giờ mình sẽ blend ra. Ok, khi mà mình blend ra thì mình thấy cái foundation này nó rất là mượt nhé, và dễ blend nữa. Hôm nay thì mình sẽ làm một cái wet test để mình coi là cái sản phẩm này nó được giữ được bao lâu trên da của Cherie nè, trong vòng một ngày, trong nguyên một ngày. Ok, như các lần wet test khác á, thì mình sẽ chia mặt của mình thành hai bên. Một bên đó là mình sẽ dùng beauty blender để blend cái sản phẩm, và một cái nữa là mình sẽ dùng cọ Stippling Brush để đánh sản phẩm lên này. Và da của mình á, thì sẽ được prepare, có nghĩa là được moisturize, được dưỡng ẩm sẵn rồi. Và mình sẽ không dùng primer để coi, nếu mà không có primer thì cái foundation này sẽ giữ được bao lâu. Mình vừa nói về cái màu của cái foundation này, nó là màu 24 Golden Beige. Bây giờ Cherie sẽ cho khoảng chừng một giọt lên trên tay, chút nữa. Bây giờ phải lấy cái này chút và mình blend trên mặt. Nó trên cái tube thì nó quảng cáo là blend từ bên trong ra bên ngoài mặt. Ok, bây giờ mình sẽ làm thử như vậy. Bây giờ đã đánh phần beauty blender rồi, mình sẽ chuyển qua bên phần cọ.
foundation này nó hơi bị tối hơn với da mình một chút, nhưng hôm sau mình có thể dùng cái bây giờ Úc là đang mùa hè và mùa hè mình có tình trạng giống như là đen hơn một chút, thì foundation này thì sẽ match với lại cái da của mình trong mùa hè. Ok, bây giờ make up hai bên đã xong. Và tổng quát á, thì mình có thể thấy á, là tuy lần bên đây mình đánh chỉ có một lớp, bên cọ mình đánh có một lớp thôi, nhưng mà độ che phủ thì rất là cao hơn là hai lớp của Beauty Blender này là cái đầu tiên. Cái finish look của cái cọ thì mình lại thích hơn, và nó không bị cakey. Nói chung là hai bên cũng không bị cakey, nhưng mà thường đến cọ thì nó sẽ bị cakey hơn là dùng bằng Beauty Blender. Bây giờ mình sẽ zoom in cho các bạn coi phần mũi của mình nhé. Gần này. Không biết các bạn thấy thì thường mắt của mình hay bị cake up hay là bị creasing lắm, nhưng mà dùng foundation này thì nó lại không bị nhé. Phần mũi của mình thường hay bị đỏ. Phần này mình thấy là bên của Beauty Blender thì nó đỏ vẫn còn thấy, nó vẫn còn pick through cái phần nền, và bên đây thì nó được cover hết rồi. Cái mụn thâm của mình nó cũng cover được một chút nhưng mà vẫn còn thấy này. Nhưng mà bên đây á, gân máu mình lại thấy về bên đây. Và lỗ chân lông to mình nó cũng show rõ hơn là bên đây. Nếu tính ra thì coverage bên đây nó sẽ dày hơn là bên đây. Và nếu mà nói về độ dry match á, thì mình không thấy là cái này nó là khô nhanh đâu. Nó không có khô nhanh như mình tưởng tượng. Nó có một cái độ sheen mình thấy lên da rất là đẹp. Nhưng mà mình cũng nghĩ là cái độ sheen này là do cái moisturizer của mình nó cho cái độ glow này. Chứ nhưng mà thực sự trên tay lúc mà mình swatch foundation thì mình cũng có cảm giác nó hơi bị nó có bị sticky một chút, nhưng mà nó cũng dry down matte, nhưng mà nó không có lì như là mấy cái foundation của Fenty. Nó không có khô nhanh như vậy. Tổng quát thì mình thấy là cái này nó không có dry matte hoàn toàn đâu, nó chỉ có một cái độ dewy một chút xíu thôi. Và mình lại thích một cái độ dewy xíu như vậy, là tại vì nhìn da rất là khỏe, còn hơn là mấy cái matte foundation mà bạn phải đánh kem illuminator hơn để cho cái độ glow, nhìn da nó khỏe hơn. Yeah. Bây giờ thì mình sẽ make up toàn bộ gương mặt và cho các bạn coi cái finish look của mình nhé. Bây giờ là 1 giờ rưỡi bên Úc và lát nữa mình sẽ đi làm, và mình sẽ cố check in cho các bạn thấy là foundation này giữ trên mặt được bao lâu. Hẹn gặp lại các bạn sau nhé. Chào các bạn, hiện tại bây giờ bên mình là gần 10 giờ 50 và các bạn có thể thấy mình đã mang cái foundation này hơn 8 tiếng rồi. Thì trước tiên là mình nói là cái foundation này giữ dầu rất là tốt nhé. Khi mà mình check một ngày thì nó không đổ dầu bằng một số foundation mà đã dùng trước đó. Để mình zoom in cho các bạn coi. Thì tất nhiên là nó có đổ dầu, nhưng mà nếu mà gọi là tồi thì cái foundation này không tồi. Mình rất là ngạc nhiên và impressed với cái foundation này. Cái phần bên đây, cái phần mà dùng brush đánh nền ấy, thì foundation này giống như là còn giữ foundation rất là tốt nhé. Bên đây thì không biết các bạn thấy hay không, chứ phần mũi của mình này là có tình trạng bắt đầu creasing, có nghĩa là thấy phần nền bắt đầu đóng lại chỗ này, và một số chỗ có nền đã bị trôi đi rồi. Cầm thì vết đỏ bắt đầu show up rồi nè. Nói về lỗ chân lông ấy thì mình thấy là vẫn cover tốt lỗ chân lông. Bên đây thì nền bắt đầu có tình trạng giống như là nó bị bệt đi ấy, giống là bên có nền mà bên không có nền thì bắt đầu có tình trạng đó. Nhưng mà bên đây thì giữ nền rất là tốt, này. Lỗ chân lông thì không có, bên đây thì lỗ chân lông thì vẫn cần được cover, bên đây thì bỏ đi.
Mắt của mình thì bị creasing, nhưng mà cái tình trạng mắt này thì như là mình thấy là hầu như tất cả các foundation nào cũng đều bị crease cho vùng mắt của mình, cho nên mình cũng không có đánh giá khắt khe quá về cho em này về cái phần mắt. Hôm nay á, mình chẳng dùng setting spray hay là mình touch up gì cả, thì cho cái dây hỗn hợp dầu và bên ngoài thì rất là nóng như vậy thì foundation giữ 8 tiếng á, là rất là tốt rồi. Nhưng mà nếu mà để giữ đến 24 tiếng á, thì mình không nghĩ là foundation như vậy đâu. Thì các bạn thấy là bên đây bắt đầu có dấu hiệu là trôi đi rồi, là cái thứ nhất. Cái thứ hai á, là mình nghĩ nếu mà các bạn muốn có full coverage thì các bạn nên dùng cọ, là cái thứ nhất. Tại vì dùng Beauty Blender bạn phải đánh đến 2 lớp, mà chưa chắc gì hai cái lớp đó đã có full coverage bằng một lớp đánh bằng cọ. Tuy nhiên đánh bằng cọ thì một lớp mình nghĩ là nó chỉ là medium coverage thôi. Bạn muốn build up to full coverage đó thì bạn phải đánh at least là 2 lớp, và mình nghĩ 2 lớp là maximum 2 lớp á, là tốt rồi. Tại vì cái foundation này đánh lên không bị cakey đâu, không bị cakey, và cảm giác giống như là mình mang lên mặt nó không hề bị nặng ấy. Đó là một điểm cộng của cái foundation này. Đối với mình á, một điểm trừ về cái sản phẩm này đó chắc có thể là packaging. Thực sự mà nói á, là mình thích packaging bằng pump hơn là rất, tại vì nó sạch là cái thứ nhất. Thứ hai là nó dễ control được cái liều lượng sản phẩm mà mình dùng. Đó là cái đầu tiên này. Cái thứ hai á, là nhìn nó cầm nó chắc tay hơn. Cái này là bằng plastic, bằng tuyết, bằng nhựa. Tuy rằng cái này rất là nhẹ và dễ traveling và nó gọn nữa. Nhưng mà bị một cái á, là cái nozzle, cái đầu của cái này nè, nó không có được chắc, là nó không được chắc. Nghĩa là sao? Có nghĩa là cái texture của cái foundation này nó hơi lỏng, không đặc như là mấy cái dạng matte foundation khác. Nếu mà tip over thì nó dễ bị chảy ra, cho nên rất là dễ bị messy hoặc là dễ bị leak. Điểm trừ là chỉ là cái packaging thôi, tại vì nhìn nó không sang, và mình không hiểu tại sao người ta không làm một cái packaging giống như là dạng dòng bình thường, dòng infallible bình thường kia, mà phải để trong cái tuyết này. Mình không hiểu nổi. Ok, kết luận nè. Điểm cộng của cái foundation này là: 1. Medium đến full coverage mà không bị cakey. 2. Là lên nền rất là đẹp nè. 3. Giữ nền trên 8 tiếng. 4. Là giá có thể gọi là rẻ, theo mình nghĩ. Còn điểm trừ của cái sản phẩm này có thể đối với mình là packaging. Vậy thôi. Và mình chỉ recommend cái sản phẩm này dành cho da hỗn hợp dầu hoặc là da dầu mà thôi. Da khô thì mình nghĩ là các bạn nên pass, hoặc là dùng cái sản phẩm Infallible 24 Hours Foundation. Và đến cuối ngày rồi thì mình thật sự là rất là mệt và muốn đi ngủ. Nếu các bạn thích cái review này của mình thì đừng quên nhấn like và subscribe cho channel của mình nhé. Đừng quên là nếu mà các bạn thích sản phẩm nào mà muốn mình review thì đừng quên là comment ở dưới để cho mình biết. Và mình cũng viết một cái review chi tiết về các sản phẩm này trên trang Facebook page của mình, và mình sẽ mình sẽ để cái link ở dưới và các bạn có thể check out. Ok, bye bye.